Ok, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình nhé. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn là làm thế nào để xuất ra một bảng setup sheet, và làm thế nào để chỉnh sửa một cái bảng setup sheet từ file setup sheet có sẵn. Thì cái setup sheet này thực ra thì nếu mà để nói quan trọng thì cũng không quan trọng, nếu mà để nói không quan trọng thì cũng không phải. Tức là như này, những cái chương công ty mà sử dụng cái setup sheet này thì những người lập trình ấy, thì người ta có công việc chính, người ta là chỉ là lập trình thôi đó, và người ta sẽ phải xuất ra một cái bảng setup sheet phiếu công nghệ như thế này để cho bên chạy máy, công nhân chạy máy người ta biết được là cái gá đặt phôi như thế nào, gá đặt dao như thế nào, để trong quá trình gia công nó không bị lỗi, không bị va chạm, không bị đâm trục đó. Thì còn với những cái công ty mà người lập trình kiêm cả vận hành máy ấy, thì đôi khi người ta không cần cái bảng setup sheet này đó. Nhưng mà nếu mà để nó chuyên nghiệp, làm một cách chuyên nghiệp, thì chúng ta lên xuất một cái bảng setup sheet ra để làm, thứ nhất là để tránh nhầm lẫn trong quá trình set up máy, thứ hai nhìn nó cho nó chuyên nghiệp hơn, đúng không ạ? Rồi, ok. Thì để xuất ra một cái bảng setup sheet thì nó đơn giản thôi. Thế nhưng mà cái chính là mình muốn chỉnh sửa như thế nào để cho cái bảng setup sheet của mình nó đúng cái ý của mình đó. Mình muốn xuất ra cái thông số nào thì mình sẽ phải chỉnh sửa cái bảng setup sheet để có thêm các thông số đấy cho mình. Ok, thì như ở đây mình có một cái chi tiết mẫu đơn giản như thế này thôi, thì mình thử xuất ra cái bảng setup sheet cho các bạn xem như thế nào nhé. Ok, thì để xuất ra cái bảng setup sheet ấy, chúng ta kích chuột phải vào đây. Nhớ là trước khi kích chuột phải để xuất ra cái bảng setup sheet thì chúng ta lên bôi đánh dấu tích vào những cái nguyên công mà chúng ta cần xuất ra nhé. Ok, tiếp theo là chúng ta sẽ kích chuột phải này. Rồi, bên dưới có cái mục setup sheet, kích vào đây. Rồi, thì hiện lên một cái bảng thoại như thế này. Bảng này là bảng setup sheet. Thì setup sheet có nghĩa là phiếu công nghệ đó, tức là cái phiếu này nó sẽ bao gồm là các thông tin, ví dụ như là phôi như nào, chi tiết như nào, hình ảnh chi tiết này, rồi là bảng dao, chiều dài dao, tất cả mình muốn thêm cái phần thông tin nào vào trong đấy thì mình có thể chỉnh sửa. Rồi, đi sơ qua về cái bảng thoại này thì đầu tiên là general information, thì cái bảng thì cái này là thông tin chung rồi, về tiếng Việt đấy là thông tin chung. Project là dự án đó, là dụ ở đây là ví dụ như là dự án 1000 tỷ, đúng không ạ? Ở đây mình nó đang bị lỗi phông nên mình viết tiếng Việt không dối nhé. Dự án 1000 tỷ đi. Ok, rồi dưới thì là customer, tức là khách hàng của mình là gì. Đấy, khách hàng của công ty mình nó là gì chẳng hạn. Những cái thông số này mình có thể điền hoặc là không điền cũng được, nhưng mà để cho nó đẹp và chuyên nghiệp thì mình nên viết vào. Đấy, điền thêm vào nhìn cho nó đẹp, đúng không ạ? Rồi, ví dụ mình đây là làm hàng cho Samsung, đúng không ạ? Rồi, tiếp theo là programmer. Thì programmer là người lập trình. Đấy, người lập trình ra cái bảng trình này để xuất ra cái bảng setup sheet này là ai. Đấy, ví dụ như mình là Quý, đúng không ạ? Ngọc Quý đi. Ok, rồi tiếp theo đến là cái bảng drawing là bản vẽ. Đấy, ký hiệu bản vẽ của mình là gì, ví dụ như bản vẽ số 1, số 2, số 3 chẳng hạn, đúng không? Ở đây cho bảng vẽ số 9 đi cho đẹp đi, đúng không? Ok, tiếp theo là revision, thì là phân loại bản vẽ, tức là cái bản vẽ của mình này thuộc cái loại bản vẽ gì. Đấy, thì mình có thể là điền vào đây. Tiếp theo là cái phần nốt 1, nốt 2, nốt 3 này, phần ghi chú
Đấy, mình có thể là ví dụ ghi chú thêm là ví dụ kích thước phôi của mình là bao nhiêu chẳng hạn, đúng không? Ví dụ như là chỗ này là 250, kích thước chiều dài là x đấy ạ. Đấy. Thì làm thế nào? Ví dụ như là cái lót 1 này mình muốn biến nó thành x, lót 2 thành y và lót 3 là thành z chẳng hạn. Đấy, thì tí nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn sau vào trong cái phần chỉnh sửa cái bảng setup sheet từ một cái file setup sheet gốc. Ok, để cho này 250 chẳng hạn, đúng không? Chiều y chẳng hạn 150 này, z là khoảng 10t thôi, là dày 10 mini ạ. Rồi tiếp theo đến là image là hình ảnh. Thì khi chúng ta để dấu tích như thế này thì nó sẽ, khi cái bảng setup sheet xuất ra thì nó sẽ có cái hình ảnh, ví dụ như là hình ảnh chi tiết này của mình chẳng hạn. Đấy, nó sẽ có cái hình ảnh này. Rồi cái phần use color này là sử dụng màu. Đấy, sử dụng màu cho Đấy, sử dụng màu cho cái hình ảnh mà mình xuất ra. Ví dụ như cái hình ảnh có màu vàng, có cái đường chạy dao, màu xanh có cái đường chạy dao, đúng không ạ? Hoặc là cái màu màu xanh nhạt này của cái đường cớp này, thì khi chúng ta xuất ra nó sẽ có cái màu này. Tiếp theo là format này là cái định dạng của cái ảnh của mình xuất ra là gì. Đấy, nó có 4 cái định dạng ở đây. Chúng ta để mặc định nó là định dạng là BMP, đúng không ạ? Đấy, chúng ta có thể là JPG cũng được. Đấy, không sao, nhưng mà mình cứ để mặc định đi. Ok, thì tiếp theo bên dưới cái phần format này nó có một cái dòng chữ, đó là the current screen image will be captured as a reference when you select OK, đúng không? Thì cái dòng chữ này nó có nghĩa là cái hình ảnh mà xuất ra cái bảng setup sheet, tí nữa chúng ta ấn OK ở đây á, thì nó sẽ là cái hình ảnh mặc định, tức là nó sẽ tự động chụp luôn ở đây. Đấy, tự động chụp cho chúng ta ở đây. Rồi tiếp theo là đến cái phần view option operation. Rồi cái phần này là cái hướng nhìn thôi, cái hướng nhìn của cái chi tiết gia công. Mặc định nó để này, hoặc là chúng ta để isometric cũng được. Đấy. Rồi cứ để mặc định đi, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là đến phần tool sorting. Thì cái phần này đó là cái phần view default là để mặc định, đúng không ạ? Phần ascending này là theo thứ tự là tăng dần, còn descending là theo thứ tự giảm dần, còn none là không. Ok, tiếp theo là cái phần report template. Đấy, chúng ta có thể, nó bảo là chúng ta có thể ấn F2 để chọn cái vào cái bảng, để chọn cái bảng setup sheet mà mình đã cài đặt để mình xuất ra theo cái bảng đấy, đúng không ạ? Thì giả dụ ấn F2 đi, đúng không? Rồi ở đây thì mình có một cái bảng setup sheet là mình cũng đã chỉnh sửa sẵn, mình mới chỉnh sửa thôi, nó cũng chưa được đẹp lắm, nhưng mà mình lấy để làm mẫu cho các bạn xem. Ok, còn nếu mà chúng ta không có cái bảng nào đấy không xuất hiện ở đây chẳng hạn, đúng không? Cái bảng setup sheet không có ở đây thì chúng ta có thể kích vào cái phần browser này, rồi tìm đến cái đây ạ, tìm đến cái comment này. Đầu tiên chúng ta vào ổ C nhé, vào user này, vào public này, vào public documents, rồi vào phần xem Metacam 2018, đúng không ạ? Đây là mình đang hướng dẫn cho các bạn ở trên phiên bản Metacam 2018. Rồi tiếp theo là chúng ta vào phần comment, đúng không ạ? Comment này. Rồi vào phần gPOS. Rồi ạ, trong cái phần gPOS này thì mình tìm đến cái mục này SST. Rồi tiếp theo thì trong này có các bạn file setup sheet rất nhiều, đúng không ạ? Của tiện này, đúng không ạ? Của file này, rồi nó có các list giao, đúng không? Đấy, rất nhiều. Thì ở đây thì mình quan tâm đến cái mục setup sheet. Đấy, setup sheet của cái MIL2 hoặc MIL này. Đây, đoạn này mình quan tâm đến cái đoạn này thôi. Mình đây chỉ hướng dẫn cơ bản để cho các bạn hiểu cách làm. Đấy, còn các bạn muốn nghiên cứu sâu hơn thì các bạn sẽ cố gắng tìm hiểu. Đấy, có gì không hiểu thì các bạn hỏi mình nhé, cứ để lại bình luận ở dưới phần comment nhé. Rồi
giả dụ ở đây mình lấy một cái bảng xếp sheet này đúng không ạ? Rồi nó hiện ra đây đúng không ạ? Ok, đấy nó đã đây. Cái máy của mình đây là Siemens, tức là máy 30 đúng không ạ? Hệ loại Siemens đấy. Rồi các thông số mình cài đặt xong thì mình có thể là ấn dấu tích ở đây, ấn OK ở đây để xuất ra cái bảng xếp sheet. Ví dụ như là cái phần này là phần chụp ảnh đúng không ạ? Đấy, thì mình có thể chụp ảnh ở đây. Đấy. Rồi, giờ mình thử xuất ra nhé. Chờ một chút để nó load được chữ giao. Rồi ok. Thì cái bảng setup sheet của mình khi xuất ra thì nó sẽ như thế này. Đó. Đầu tiên thì nó sẽ có là Metacam đúng không? Setup sheet report thì chút nữa chúng ta sẽ không thích những cái này chúng ta có thể là chỉnh sửa, có thể thêm tiếng Việt vào đây đúng không ạ? Mình đổi hết thành tiếng Việt cũng được. Đó. Thì Siemens 30 ở đây là tên máy này, General Information là thông tin chung. Rồi tiếp theo là đây những cái thông số chúng ta điền từ lúc nãy là nó sẽ xuất hiện ở đây. Tiếp theo là cái phần này là cái phần đường dẫn đúng không ạ? Đường dẫn thì chúng ta lưu cái bản vẽ này. Rồi tiếp theo là đến cái phần bên dưới này thì nó sẽ có rất chi là nhiều đúng không ạ? Cái bản mặc định, bản setup sheet, file setup sheet gốc của nó ấy, thì nó sẽ post ra rất chi là dài và rườm rà như thế này. Đây, ví dụ con dao đấy, xuất hiện cả những con dao luôn. Thì mình nghĩ là những cái này thì không cần. Đấy. Thứ nhất là người đọc rất chi là khó hiểu, dài dòng đúng không ạ? Đấy. Rồi là in ra thì rất chi là tốn giấy đúng không? Rồi, rất chi là tốn giấy. Đấy. Vậy thì làm thế nào để cho nó rút gọn lại? Đấy. Những cái thông số cần thiết thôi, những cái thông số mà mình cần thôi để có thể là set up được con hàng ngoài máy. Đấy. Có những cái này mình nghĩ là không cần thiết lắm. Đấy. Đúng không? Rồi vật liệu các thứ thì cái này mình có thể ghi chú sau. Không nhất thiết là để cho nó xuất hiện ở cái bảng dài dòng như thế này. Ok. Rồi mình tắt đi. Bây giờ mình thử xuất cái bảng setup sheet ở cái file mình đã chỉnh sửa. File này thì thực ra là mình cũng mới chỉnh sửa thôi. Đấy. Chứ nó cũng chưa được đẹp lắm đâu. Ok, chúng ta ấn F2. Những cái trên này chúng ta cứ để mặc định đi nhé. Cứ để như này. Ấn F2 đi. Đó. Rồi, ấn xuất ra đúng không ạ? Rồi. Thì cái bảng phiếu công nghệ này là cái bảng mà mình đã chỉnh sửa. Rồi, lúc nãy ở chỗ này đó là chữ setup sheet đúng không ạ? Thì mình đã viết vào là phiếu công nghệ. Rồi cái logo Metacam đúng không? Mình cũng đã thay cái logo bằng tên của mình chẳng hạn, Ngọc Vy đúng không? Mình đã thay vào đây. Rồi cái Siemens 30 này thì mình cũng không cần nhất thiết là phải thay đổi đâu đúng không? Cứ để như này được. Rồi mình những cái phần dưới này đây mình có thể thêm là cái ngày xuất này, ngày xuất phiếu này thì nếu mà để mặc định của nó ấy, thì nó sẽ là cái ngày tháng, ví dụ như là bằng chữ tiếng Anh đúng không? Nó có chữ tiếng Anh. Mình quên mình để tắt đi rồi để mình report lại để mình xếp sheet lại. Đâu, cái này phải tắt nó đi cơ. Thôi. Đây, ví dụ như mình thêm được phần ghi chú đúng không? Ghi chú thứ đây. Rồi. Tiếp theo đó là cái hình ảnh đúng không? Đấy, mình có thể thêm cái phần ghi chú là chú ý check giao cụ cẩn thận đúng không? Đấy. Tiếp theo là đến cái bảng gọi là bảng giao đúng không? Bảng này, trong cái bảng này thông số thì nó có đầy đủ. Ví dụ như là tên của các nguyên công, mình gia công trong một chi tiết này là có bao nhiêu nguyên công thì nó xuất hiện ở đây đúng không? Số thứ tự. Rồi, tool number tức là cái ổ dao, cái số thứ tự của cái con dao của mình. Ví dụ như ở đây mình dùng 3 con, nó ở 3 ổ 17, ổ số 4 và ổ số 24. Đó, trong cái ổ dao thì cái máy của mình ấy là nó có 31 ổ. Đấy, thì cái con dao của mình set up vào ổ nào thì nó sẽ hiện ra ở đây.
Tiếp theo, xin lỗi các bạn, là đây cái phần này mình chỉnh sửa nhưng mình quên mất lúc mình copy bên này sang, mình quên không đổi tên cho nó là đường kính con dao. Đấy nhá, chỗ này là đường kính con dao nhá. Thì cái con dao đầu tiên của mình nó có đường kính bằng 10. Đấy. Tiếp theo mình sử dụng con dao drill có đường kính là 4.4. Rồi, cái con dao chamfer này có đường kính là 8, đúng không ạ? Rồi, spindle tức là vòng quay của trục chính. Đấy. Vòng quay của trục chính của mình thì ở đây là đơn vị của nó là RPM. Đấy. Đây, tiếp theo là đến tốc độ di chuyển của trục chính, feed rate đấy, đúng không ạ? Tức là cái tốc độ cắt đấy. Đấy, đây là 1700 này. Đấy, được chưa? Tiếp theo đó là phần Zmax, Zmin. Đấy. Thì cái con hàng của mình này lúc nãy là mình lập trình. Mình để cái thông số là tương đối. Thì Z của nó đa số là 0 thôi. Chút nữa mình sẽ là cái chỗ này, nếu mà Z-min của nó là ví dụ âm bao nhiêu đấy thì nó sẽ xuất hiện ở đây, đúng không ạ? Đây là Z-max này, bên này là thời gian gia công. Đây, lúc nãy mình chỉnh sửa cái bảng này nhưng mà vẫn chưa kéo hết những cái chỗ này, nhìn nó hơi xấu một chút, các bạn thông cảm nhé. Rồi, tiếp đến là cái phần tổng thời gian gia công. Đấy, nó sẽ có thời gian gia công của chi tiết là bao nhiêu thì nó sẽ tổng thời gian gia công ở dưới này. Ok, vậy thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn làm thế nào để xuất ra được cái bảng setup sheet như thế này. Đó, theo đúng ý của mình. Ok, tạm thời mình tắt đi nhé. Ok, để được. Tắt đi. Rồi. Thì để chỉnh sửa được cái bảng setup sheet thì chúng ta khi mà cài cái MetaCam ấy thì nó sẽ có một cái phần đó là active setup sheet report đấy, đúng không ạ? Thì chúng ta có phải vào phần bên nào này, đúng không ạ? Chúng ta gọi chữ active, đúng không ạ? Đây mình đã từng search nó thì nó sẽ ra cái chữ active như này. Thì đây, active report designer đấy, đúng không ạ? Chúng ta có thể kích vào đây. Sau khi kích vào cái bảng, nó sẽ hiện ra cái bảng như thế này. Đó. Thì chúng ta sẽ tiến hành là mở cái file setup sheet gốc ra để chúng ta tiến hành chỉnh sửa nó. Đó. Rồi, tiếp theo là mình sẽ open ở đây thì chúng ta sẽ tìm đến cái file setup sheet gốc. Giả dụ như ở đây là trong phần SST, đúng không ạ? Từ nãy mình có giới thiệu là chúng ta sẽ vào cái đường link này. Đây, vào phần SST này. Ok. Rồi, tiếp đến là chúng ta sẽ tìm đến cái file. Ở đây các bạn lưu ý một chút là giả dụ như setup sheet mà mule thì ở trong cái mule này thì nó sẽ có giống như là các file setup sheet con, đúng không ạ? Đấy, thì các file setup sheet con sẽ có file setup sheet con sẽ có cái những cái cách chỉnh của nó. Đây, ở đây chúng ta sẽ chỉnh cái setup sheet mule 2, đúng không ạ? Đấy, đuôi của nó là RPX. Rồi, tiếp theo chúng ta open ra, đúng không ạ? Đấy. Rồi, trong cái file setup sheet mule 2 này thì đầu tiên chúng ta có thể thấy, đúng không? Nó khác với cái bản setup sheet của mình lúc nãy là mình mở, đúng không ạ? Đây. Đây, cái bảng setup sheet của mình đây, đúng không ạ? Đó. Rồi. Thì bây giờ để chỉnh sửa, đầu tiên thì chữ MetaCam này chúng ta có thể là thay bằng cái logo khác cũng được, đúng không ạ? Giả dụ như ở đây chúng ta sẽ, như tôi thì tôi có một cái logo là ngọc quý, đúng không ạ? Đây, ngọc quý đây mình đã có ở ngoài mình là hình desktop đây.
Ok. Rồi. Tiếp đến là mình sẽ tìm đến cái logo rồi đúng không ạ? Open ra, đó. Nó sẽ hiện cái logo của mình ở đây, đúng không? Tiếp theo nó có phần setup sheet này. Chúng ta muốn chỉnh sửa thì chúng ta có thể là kích đúp vào đây. Hiện màu xanh như này chúng ta viết chữ phiếu công nghệ đấy đúng không ạ? Sorry. Tự nhiên lại bị bật. Ai ô. Mình save as đây đúng không ạ? Hướng dẫn đi, đúng không ạ? Rồi. Save vào đây, đúng không ạ? Thay lại nhá. Rồi. Desktop, đúng không ạ? Ok. Phần này thì chúng ta kích đúp vào. Chúng ta có thể chỉnh sửa ví dụ như phiếu công nghệ nhé. Sorry. Tự nhiên là bị lỗi bật vậy ta. Image Ctrl S này, save vào đây. Ok. Tiếp theo là gọi save sheet này, ta phải viết vào đây như là phiếu công nghệ, đúng không ạ? Ta cho viết chữ thường đi, phiếu công nghệ, đúng không ạ? Rồi tiếp theo là cái merge name này, thì ở trong này nó có một cái đặc biệt, đó là cái tên ở đây giả dụ như là merge name, đúng không ạ? Thì nó chỉ là dạng text thôi, còn cái data ở bên trong ấy mình thay đổi tên nhưng mà mình không thay đổi cái data này đây, ở đây có một cái mục nó là data field này, mình không thay đổi cái data thì khi xuất ra thì nó vẫn chỉ là cái data này thôi. Rồi như cái phần này mới chi name thì mình nghĩ là không cần thay đổi. Rồi cái phần dưới này thì đây, ví dụ như cái phần general information này nó chỉ là dạng text thôi đấy, nó không thêm phần data nó vào cả, thì cái này mình điền bằng tay, thông tin chung, đúng không? Thông tin chung đi, làm đầu link đấy cho chắc rồi, đúng không ạ? Vậy thì tiếp theo đến cái phần đó là project. Mình có thể là cái này đi. Rồi thì cái này đó là tên dự án, đúng không ạ? Tên dự án. Rồi tiếp theo là customer name, tức là tên người lập trình, đúng không ạ? Rồi tiếp theo nó sorry các bạn, chỗ này đó là tên khách hàng, đúng không ạ? Rồi tiếp theo đó là người lập trình. Ok. Rồi drawing là bản vẽ. Chỗ này là ngày xuất phiếu, đúng không ạ? Đây này là thời gian xuất phiếu, đúng không ạ? Rồi bên này thì chúng ta có thể là
xóa đi cũng được mà để cũng được, mình xóa luôn. Rồi tiếp đến là mình sau khi mình chỉnh sửa bất cứ một cái công đoạn nào đấy thì mình có là một cái phần đó là preview. Đấy. Nó sẽ xuất thử file mẫu cho mình, đúng không? Để mình nhìn xem là như thế này nó đã hiệu quả hay chưa, ok hay chưa, đúng không ạ? Sorry các bạn nhé, cái file setup sheet lúc nãy là mình có chỉnh sửa sẵn rồi. Cái file này mình lại đè vào cái file gốc nữa, thì bây giờ xuất ra nó có luôn cái bằng này cho mình. Đấy. Rồi tiếp đến là mình có thể là ghi chú thêm 3 cột nữa ở đây để thay cho cái phần nốt 1, nốt 2, nốt 3 ở cái bảng mà khi mình ấn vào chữ setup sheet nó hiện ra đấy. Đây. Ta có thể kéo cái phần này nhỏ lại một chút này. Đấy. Copy phần này đi. 3 cái. Rồi sau khi copy xong mình nối lên đây. Cái phần này mình không cần thiết, mình xóa bớt đi. Đó. Thế là một phần này được. Cho cái hình ảnh này to ra một chút. Cái phần này thì tí nữa mình cũng phải kéo xuống một đoạn này cho nó xa xa nhé. Cái dòng này mình cho xa một chút này. Ok. Mình di chuyển nó xuống để thêm một ô nữa. Đó. Cái phần make x file sort này tức là cái bản vẽ của mình nó new ở đâu ấy, tí nữa nó sẽ hiện ra đây. Đó. Save as, Ctrl này, Ctrl này. Rồi mình nối thêm một bạn ở đây thì mình có thể là đổi cái này thành x đi, đúng không ạ? Thế là x đây được y, đúng không ạ? Hôm nay tự nhiên mình ấy ở đây, thao tác ở đây thì nó lại bị lỗi. Không sao, mình sẽ chỉnh sửa ở cái bảng bên này. Đây. Save vào. Mình sẽ chỉnh sửa ở bên này, đúng không ạ? Kéo dài này ra, chỉnh sửa cái này. Ví dụ như là x chẳng hạn, đúng không? X, đúng không? X bằng đi. Y bằng nhá. Y bằng. Chỗ này là Z bằng. Rồi. Rồi. Khi ta xuất ra nó sẽ như này thì chúng ta điền kích thước phôi vào đây. Tên này ví dụ như chúng ta có thể dự án 1000 tỷ, đúng không ạ? Ok. Đây, Samsung đi. Samsung. Quý điện. Bản vẽ số 1. Cái date non này thì đây nhá. Chúng ta khi port ra chúng ta thấy nó xuất hiện đó là cái phần Friday October, đúng không? Đấy. Thì cái này chúng ta có thể thay đổi bằng cách là gì đó, thay đổi cái định dạng cho nó, định dạng như nào. Chúng ta sẽ thay đổi cái dạng cho nó, ví dụ như là
ngày mùng 10 tháng 10 năm 2022 chẳng hạn, đúng không? Gạch chéo đấy. Như thế nhìn nó sẽ dễ hiểu hơn, đúng không ạ? Rồi, thì làm nào để thay đổi được cái data này, làm nào để thay đổi được cái data này, thì chúng ta sẽ, phần này là phần quan trọng nhé. Chúng ta sẽ vào cái phần dấu hỏi trên này, phần help ở đây, click vào phần help đó, đúng không ạ? Đây thì một cái bảng thoại, cái bảng Mastercam help này nó sẽ xuất hiện như thế này. Thì chúng ta sẽ tiến hành là các bước như sau. Đầu tiên là chúng ta sẽ vào phần margin đó, vào phần setup sheet. Rồi trong phần setup sheet này chúng ta sẽ tìm đến cái phần đó là setup sheet XML outline này, đúng không ạ? Đó, thì trong này thì nó sẽ có đầy đủ các giống như là lệnh tắt, đúng không ạ? Đấy. Đường dẫn lệnh tắt đấy. Rồi thì cái phần vừa xong của mình nó là phần thời gian ngày xuất phiếu, đúng không ạ? Nó đang để là date non, đúng không ạ? Date non đây ạ, nó đang để là cái phần date non này. Đấy, mà cái định dạng của date non nó là cái phần này. Đấy, Monday year, đúng không? Year nào Monday year. Thì bây giờ mình chuyển sang cái định dạng như thế này, giống như ở trong Excel chúng ta có cái định dạng custom date ấy. Đấy, vào cái phần format cell ấy, nó có cái phần date, đúng không ạ? Rồi, ok, chúng ta sẽ copy cái phần này sang, có phần date sort này sang, Ctrl C, đúng không ạ? Vào cái phần đây ạ, date nào, ta thay đổi cái này vào date sort. Đấy, thay luôn cả cái này đi. Rồi đó, rồi bây giờ chúng ta thử preview nhé. Đó, đấy ạ, cái ngày xuất phiếu ấy, cái định dạng ngày nó khác này. Đó, rồi tiếp theo là cái thời gian xuất phiếu thì như này mình thấy là ok rồi. Bây giờ như này là ok rồi. Những cái này tại sao nhá, tại sao cái này là dự án nghìn tỷ Samsung các thứ mà bên này thì nó lại ra như thế này? Bởi vì sao? Đấy, chính vì cái data của nó, giả dụ như cái dự án nghìn tỷ, đúng không ạ? Cái data của nó vẫn là cái data đây. Đấy, registration này. Đấy, ta có thể bỏ cái này đi được, đúng không ạ? Đấy, Samsung chúng ta bỏ customer đi. Đấy, những cái này nó có hết ở trong cái này nha. Đấy, người ta lấy từ cái này ra, đúng không? Customer này. Đấy. Bỏ đi được. Ok, bây giờ việc preview ra nó sẽ ra lên tên của mình, đúng không ạ? Đó. Rồi tiếp theo đến cái phần đó là cái phần image này. Image này thì mình nghĩ là cứ để mặc định như này thôi, không cần chỉnh sửa gì cả. Đấy, tiếp theo là cái phần comment, đúng không ạ? Comment thì mình có thể kéo cái này đi xuống một chút, cho cái này dài ra cái này một chút nữa. Ví dụ như cái phần comment này mình ghi là ghi chú, đúng không ạ? Chú ý check giao phụ cẩn thận, đúng không ạ? Rồi thì cái phần này thì mình để cho nhỏ một chút, thì mình để ra giữa này cũng được, đúng không ạ? Ở giữa này mình có thể là thêm chữ nó to lên. Mình có thể đổi cái phông chữ cho nó, đúng không? Time New Zealand đi. Đấy. Phông chữ 16 đi cho nó to này. Đấy. Ok, Ctrl S này. Rồi. Đó, thì đây là cái phần trên. Đấy. Đây là cái phần trên này. Tính từ đây lên. Đấy. Còn cái phần mà ở bên dưới này, Operation Need này, đúng không ạ? Thì nó lại thuộc cái setup sheet.
mu2 file này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ tiến hành là chỉnh sửa cái file spreadsheet mu2 file này. Đấy, open đúng không ạ? Chúng ta sẽ kéo đến cái phần này, giống như ở đây là cái file con của cái file mu2 này đúng không ạ? Chúng ta sẽ mở cái này ra. Đó. Thì cái này mình cũng đã chỉnh sửa qua rồi. Đó, chứ còn không mặc định của nó là những cái này nó không ở đây, và nó không có thêm những cái này. Thì như nó chỉ có là mỗi cái là nguyên công này, số giao này đúng không ạ? Lại Z max Z min thời gian thôi. Thì cái spindle và fit này mình thêm là thì cái này mình có thể thêm được nhiều. Thì ở trong cái phần là spreadsheet mu2 file này thì nó chỉ có là những cái này nó không có giá trị date nhé. Những cái này nó chỉ là cái đây mình xóa cái khung này, thì khung to này mình thêm vào. Mình thử dích nó ra đây chẳng hạn đúng không ạ? Đây, ví dụ như cái này là không có cái giá trị date đâu, nó chỉ có là text thôi. Đấy, như cái này là mình phải đổi này đây đúng không ạ? Đấy, thu nhỏ một chút cho ra giữa một chút đúng không ạ? Rồi, những cái này cũng vậy, nó chỉ dạng text thôi. Đấy. Còn cái giá trị của nó, cái giá trị mà nguyên công là gì này, số liệu, ví dụ đường kính các thứ đấy, nó lại nằm ở trong cái phần setup sheet mu2 operation này đúng không ạ? Đó. Còn lúc nãy thì những cái thời gian gia công các thứ nó ở bên trên này, mình có thể chuyển xuống dưới này. Đấy. Mà cái thời gian gia công này thì cái định dạng của nó lúc đầu ấy, nó là cái time non cơ, tức là cái đây, tức là nó dạng như này đúng không ạ? Ở cái phần operation này, đây operation, thì cái lúc đầu của nó là chờ một chút mình tìm đến cái phần đấy. Lúc đầu của nó ấy, là cái thời gian gia công ấy, là cái time non này. Time non này thì nó có giờ, có phút hoặc là giây, nhưng mà nó để ở cái dạng là đây, cái dạng đây mình có thể là chỉnh luôn cho các bạn xem này. Đấy, mình paste sang đây đúng không ạ? Paste cái date này sang đây. Ok. Đấy, bây giờ mình có thể preview cho nó xem nhé. Đây đúng không ạ? Đây nó để cái trạng này không hour. Đấy, 14 minute này, 15 seconds. Ok. Cái này thì mình sẽ để là time non nhé, time short nhé. Đấy, chỉnh sửa lại thành time short. Đó. Paste ra đây đúng không ạ? Ctrl S lại cho chắc. Rồi, bây giờ preview xem. Đấy, nó ra cái dạng như thế này. Ok. Thì cái màu này các thứ là mình có thể chỉnh được nhé. Rồi, tiếp theo thì để chỉnh cái thông số ở bên dưới của những cái thằng này thì mình sẽ vào mở thêm cái phần nó là setup sheet mu2 operation này đúng không ạ? Open đi. Đấy, mu2 operation. Nó ta sẽ mở cái phần này lên. Yes. Yes, save vào. Ok. Thì trong cái phần trong phần này thì nó có cái giá trị này. Đấy, cái giá trị này thì chúng ta sẽ đây, giả dụ như upload này đúng không ạ? Thì nó sẽ có cái là upload này. Đấy. Đây là số thứ tự đấy ạ. Đúng không ạ? Rồi. Phần này là phần operation đúng không ạ? Operation đây. Upload. Cái giá trị đấy là số thứ tự thôi. Đây, ví dụ như là phần bên này, phần name này. Đấy. Chờ một chút, mình có thể xóa cái này đi. Làm đây, ví dụ như này, phần này là phần name đúng không ạ? Phần name đây, name đây đúng không ạ? Chúng ta đã name này là cái bên này là cái ý nghĩa của nó là operation name đúng không ạ? Contour, pocket hay là cái gì đấy, etc rồi vân vân đấy đúng không ạ? Đấy. Rồi, cái phần
Tiếp theo là đến cái phần tool number. Đấy. Thì trong cái phần tool number này thì mình có thể là chuyển đến phần tool cũng được. Đây, đến phần tool này. Đấy, rất nhiều. Đây, tool number đây đúng không ạ? Đấy, thì chúng ta có phải vào cái phần OOI này. Đấy, ở đây nó có cái ví dụ như là tool number đây của mình, giá trị của nó là OT đúng không ạ? Đây, tức là số giao. Đấy, số giao thì mình copy cái này sang, paste vào đây. Rồi tiếp theo đến cái phần đường kính hoàn giao đúng không ạ? Đường kính hoàn giao thì là đây OT dia đúng không ạ? Tool ý nghĩa của nó là đường kính hoàn giao, tool diameter đúng không ạ? Đấy. Tiếp theo là đến cái phần spindle. Spindle thì nó là đây, spindle feet đây. Spindle feet. Ở phần operation. Trong cái phần này nó có một cái phần nó là spindle feet. Các bạn chờ một chút đây ạ. Đây là cái phần này là tốc độ của vòng quay trục chính. Đấy là cái phần này. Rồi tiếp theo đó là feed rate đấy ạ, đúng không ạ? Thì nó chính là cái này mình có thể này feed rate vào đây đúng không ạ? Rồi đây là OT feed đúng không ạ? OT feed. Đấy. Các bạn muốn thêm thì các bạn điền vào thôi đúng không? Ví dụ như cái phần feed rate này thì là OT feed thì chúng ta tìm đến cái phần OT feed để chúng ta copy sang. Đó đúng không? Ở đây nó có rất nhiều những cái giá trị nhé. Đây, giả dụ như những cái này, max step down các thứ này, bên này ý nghĩa của cái max step down là gì đấy, đúng không ạ? Max step này. Đấy. Mình đang tìm cái OT feed này. OT feed. Trong chút thì mình thử vào trong này xem có. Đây, OT feed là feed rate thì nó lại nằm ở trong cái phần nó là OT đấy. Đấy, nó nằm ở trong cái phần này. Đấy, OT ra vào đây. Nó có một cái phần nó là OT feed này. Đó, tức là ý nghĩa của nó là feed rate. Thì chúng ta copy cái này điền sang cái data field này của cái bảng này. Đấy. Zmax cũng vậy, Zmin cũng vậy. Đấy, thời gian gia công cũng vậy. Thì cái Zmax Zmin này thì cái bản khẳng định của nó có, chúng ta không cần tìm, chúng ta cứ thế là thêm code vào rồi. Những cái này không có chúng ta thêm vào thôi. Đó. Sau khi chúng ta điền xong như thế, giá trị như vậy thì mình save vào nó lại đúng không ạ? Đấy. Mỗi một cái ô mà chúng ta post ra đây nó kiểu như thế này. Đó. Những cái này thì chưa có nhé, những cái này thì phải tí nữa chúng ta xuất ra cái bảng mà cái con dao của mình nó có sẵn cái tốc độ vòng quay trục chính các thứ ấy, thì ở bên này nó mới có đúng không ạ? Trong cái bảng mẫu của chúng nó thì của Mastercam thì không có cái đấy thì nó không xuất. Rồi ok, đó như lại đúng không ạ? Rồi chúng ta tắt đi tất cả. Đây. Chúng ta mở cái file thì cái bảng để xuất ra cái bảng như vừa rồi chúng ta làm ấy thì là cái file mu2 đúng không ạ? Trong cái file mu2 thì nó sẽ có là file xin lỗi các bạn nhé. Đâu nhỉ? Open đây. Trong cái file mu2 đây ạ. Đúng không ạ? Trong cái file mu2 hướng dẫn này thì nó lại có một cái file đó là file setup sheet mu2. Đấy. Trong cái file setup sheet mu2 file này thì nó lại có một cái file đó là setup sheet mu2 operation. Đấy. Thì để kết hợp ra được một cái bảng setup sheet
Đấy, để kết hợp được ra một cái bảng setup sheet như thế này, đúng không ạ? Đấy. Thì nó sẽ là kết hợp của 3 cái file như thế. Đấy, thì vừa rồi mình đã giới thiệu cho các bạn sơ qua cái cách để chỉnh sửa rồi là tạo ra một cái bảng setup sheet theo đúng ý của mình. Thì những cái này nhá, những cái đây là dụ như thế này, new file, đúng không ạ? Là dụ như cái này thì mình có thể thêm này, ví dụ như cái đường này thì mình vẽ bằng đường line này, đấy, cái cột này thì mình vẽ bằng shape này, đúng không? Tạo ra một cái bảng ô như này, giống như ở trong Word đấy ạ. Word mình cũng vẽ kiểu như vậy, vẽ thủ công như vậy, đúng không ạ? Đó. Thì cái thời gian gia công thì mình, nếu mà có các bạn, nếu mà ở trên này chúng ta có thể lôi xuống và thay cái định dạng cho nó là time short thay vì là time long. Đấy, chúng ta có thể thay như thế. Rồi chúng ta có thể chỉnh được định dạng, nó phông chữ, rồi là kích cỡ chữ, size chữ, đúng không ạ? Rất nhiều. Đây thì các bạn thì muốn tìm hiểu sâu hơn thì các bạn cứ nghiên cứu xem có gì không hiểu thì các bạn cứ để lại bình luận ở dưới phần comment nhé. Ok. Setup sheet view 2 hướng dẫn. Review, đúng không ạ? Đây, đúng không ạ? Rồi, bây giờ mình sẽ thử xuất cái này bằng setup sheet view 2 nhé. Cái phần hướng dẫn này. Đấy, kích chuột phải này, setup sheet. Rồi, ấn F2 đây, đúng không ạ? F2 hướng dẫn đây, đúng không ạ? Rồi, đó, cái file setup sheet mình vừa chỉnh xong ấy thì nó sẽ hiện ra có dạng như thế này. Đây ạ. Đó. Những cái này lúc nãy mình chỉnh thì mình chưa căn chỉnh nên là nó hơi bị lệch một chút nhé, các bạn thông cảm một chút. Đấy. Tên nguyên công này. Đó. Ok. Cái phần này mình có thể thêm ví dụ kích thước phôi vào đây chẳng hạn. Đây, ví dụ 250 thì ở cái phần trong kia nhé, để cho cái phần setup sheet ấy. Đây, mình thêm vào. Đấy. Thêm vào này. Đây, các bạn. Đây. Đó. Cái phần này thì mình sẽ thay đổi cái giá trị date này cho nó bằng cái giá trị là nốt 1, đúng không ạ? Cái này thì cũng copy luôn xuống, đúng không ạ? Cái này là nốt 2 đi. Thực ra ấy, nó là cái này, cái giá trị này nó là cái này. Các bạn sẽ vào cái phần này nhá. Rồi. Hoặc là các bạn nếu mà không tìm được như thế này ấy, các bạn quên cách tìm ấy, các bạn làm cách nhanh nhất là như thế này. Vào phần search này, đúng không ạ? Các bạn có cho mình chữ là set up sheet XMN, đúng không ạ? Rồi. Các bạn kéo đến cái phần là setup sheet XMN new này, kích đúp vào. Đó, nó sẽ ra cái bảng như lúc nãy chúng ta tìm đó. Vừa xong là cái phần này đó là phần nốt 1, đúng không ạ? Ở cái bảng này ở cái bảng này chúng ta xuất ra nó là nốt 1 này. Đấy, nốt 1, nốt 2, nốt 3, đúng không ạ? Đấy, thì cái giá trị nốt 1, nốt 2, nốt 3 này khi mà mình điền vào đây. Đấy, khi mà mình điền cái nốt 1, nốt 2, 3 vào đây thì cái giá trị mình nhập ở đây này, 250, 150, 110 này, nó sẽ post xuất ra cái bảng setup sheet cho mình. Ok. Rồi. Đây, nốt 1, nốt 2, nốt 3 nó là cái này. Đấy, đúng không ạ? Này có thể copy vào đây. Đúng không ạ? Như nãy chúng ta viết rồi đấy. Load 2 đi, đúng không? Ctrl C này. 2, đúng không ạ? Load 2. Ctrl C. Kích vào phần này. Load 3. Load 3, đúng không ạ? Rồi. Cái này chúng ta có thể đổi màu cho nó đi. Hoặc là để màu đấy cũng được.
Mình thì đổi màu nhìn cho nó đẹp một chút. Còn là cắt chuyện. Tự nhiên không thấy cái bảng màu nó ở đây nhỉ? Nó cái bảng màu ở đây. Ok, không ấy thì mình đổi trên này được, đúng không ạ? Cần số nét lại đúng không ạ? Rồi, bây giờ mình thử port preview ra. Đấy, nó có 3 gạch này, nó nhận dữ liệu như vậy. Ok, thì bây giờ mình sẽ port bằng cái này. Đấy. Sheet. Đúng không ạ? Đây, 2 là 10, 1 là 10 và 10 đây, mình đã nhận rồi đúng không ạ? Đấy. Rồi, đây là kích thước phôi chẳng hạn đúng không ạ? Đấy, ok. Thì hôm nay mình đã giới thiệu qua cho các bạn về cái cách xuất một bảng setup sheet và cái cách chỉnh sửa đơn giản của một cái bảng setup sheet theo đúng ý của mình muốn chỉnh sửa, đúng không ạ? Ok, thì video hôm nay mình xin phép được dừng ở đây. Thì chúc các bạn là thành công, chúc các bạn là làm được cái bảng setup sheet này theo ý của mình. Các bạn thấy video này hay, nhớ để lại cho mình xin một like, một subscribe và bình luận ở bên dưới nhé, để kênh của mình nó phát triển hơn nhé. Xin mình cảm ơn nhiều. Chào tất cả các bạn.